Thưa quý vị thân mến, để tri ân với một nghệ sĩ tài hoa, nhạc cổ, cải lương, Vũ Linh, Mạnh Thắng, Mê Linh, Hà Nội, hôm nay xin gửi tới quý vị nhạc phẩm 20 năm tình bẹt mùa chôm chôm. Cố nghệ sĩ Vũ Linh đã thể hiện ở mưa bụi thập niên 90. Để tri ân hâm mộ tài năng của cố nghệ sĩ Vũ Linh, Mạnh Thắng xin gửi tới quý vị nhạc phẩm 20 năm tình đẹp mùa chôm chôm. Xin mời quý vị đón nghe. Cười mà lòng anh đã đổi môi.
vườn trong tôm hai trái. Anh mãi mê nhìn chôm chôm trái sai quần, anh không nỡ rời chân. Em hỏi rằng anh mê chôm chôm hay là anh yêu cô gái? Anh bảo rằng vì em anh mê chôm chôm, cả vì chôm chôm anh yêu em hơn. 25 qua mong làm hương vừa đã tròn, ông giáo Vinh Long vẫn còn yêu trường yêu lớp nhiều hơn. Và em lấy tuy thôi gồng gánh vẫn đầu hôm sớm mai một đời buôn bán chôm chôm. 25 qua tình mưa chôm chôm vẫn đẹp, cô gái Vinh Long vẫn đẹp như màu xanh nước cửu long. Tình ta 20 năm từ đây